nhau ơi. Ăn cơm chưa? Chưa ăn cơm. Chưa ăn cơm thì ta ăn chung nhà. Ăn cơm chưa? Vô ăn chung. Ăn cơm chưa? Chưa ăn cơm. Chưa ăn cơm thì ta ăn chung nhà. Ăn cơm chưa? Vô ăn chung. Và xin cảm ơn phần trình diễn vô cùng tuyệt vời của các bạn nhỏ tới từ câu lạc bộ Nghị-MV vừa gửi tới tất cả quý vị với bài